theo như Magnus đã nói trong lớp học 6D. Chắc chắn đó là một câu hỏi khó do sự liên quan đến ecosphere và Hoa Kỳ, theo Mỹ đen. Nhiều người nhớ dòng chữ bên cạnh tấm bảng nói rằng nơi này có sân bóng đá nằm ở giữa bị đóng băng và hoàn toàn trống rỗng. Điều gì sẽ theo sau những gì mà anh ấy đã nói với chúng tôi lúc này? Vì như vậy, câu chuyện này đã được thiết kế mục đích chính là để thu hút sự chú ý của người đọc. Ngưỡng mộ anh ấy là gì? Là những cú đá phạt chính xác của anh ấy trong bộ môn soccer. Khi chúng tôi chơi bóng đá trong tờ ra chơi với nhau, đã có một quả cầu ecosphere cũ nằm bỏ hoang ở khu vực đó. Magnus đã dành thời gian để thực hành cú đá của mình một cách cuồng nhiệt nhất có thể. Vào tháng 2 năm nay, anh ấy ở trong tình trạng rất tốt và thực hiện xuất sắc gần như mọi cú đá của mình. Anh ấy mở nắp thùng quả cầu ra và sử dụng nó như một mục tiêu tập bóng. Để có một thử thách thật sự lớn hơn, anh ấy đã đi ra xa quả cầu thời gian. Mục tiêu là kiếm trong những quả tên lửa cắm thẳng đến hàng rào sau sân nhà anh ấy và đặt bóng cách ecosphere một khoảng 40 mét. Nhưng thay vì có một tiếng vọng âm thanh phát ra ở đó, bỗng có một suy nghĩ gì đó xuất hiện. Walter, cậu sẽ không hỏi tôi cậu cần anh ta làm gì chứ? Cậu bé đó, nếu tôi nói to lên hơn nữa, tôi cảm thấy nó sẽ nghe như là điều điên rồ vậy. Làm thế nào mà tôi có thể giải thích được điều này đây? Walter bắt đầu hỏi. Bạn biết cách não bộ hoạt động thế nào không? Bạn có bất kỳ ý tưởng nào về những gì chúng ta biết về cách não bộ và ý thức về hoạt động như làm sao không? Chúng ta, loài người, ý tôi là của tôi con người chúng ta, giống như một phi công nhỏ xíu ngồi trong buồng lái cố định ngay sau cặp mắt của bạn. Bạn vẫn tin vào tự do ý chí và tin rằng đó là sự kết hợp của ký ức và cảm xúc và những điều có thể sẽ khiến bạn bật khóc. Và tất cả những điều đó có lẽ cũng chỉ là ở trong não của bạn đi. Vì sao thật là kỳ lạ nếu điều đó nằm trong trái tim của bạn mà bạn đã được dạy chỉ là cơ bắp. Nhưng cùng lúc đó bạn lại gặp khó khăn trong việc hòa giải với thực tế của mình rằng tất cả những điều đó lại vẫn là bạn. Tất cả những suy nghĩ và trải nghiệm của bạn, sự công nhận và hương vị cảm xúc và ý kiến đáng lẽ ra nên tồn tại gói gọn trong hộp sọ của bạn. Vì vậy bạn có xu hướng không suy nghĩ nhiều về những câu hỏi phức tạp mà vô nghĩa như vậy. Nghĩ rằng là có lẽ còn nhiều điều ẩn chứa đằng sau sự sống hơn thế. Tôi cho rằng bạn vẫn còn có một cái nhìn điển hình của thế kỷ 20 về toàn bộ vấn đề quan trọng này. Bản thân nằm ở trong não bộ và theo một cách nào đó, nó điều khiển bạn như một phi công lái máy bay ngồi trong buồng lái phía sau đôi mắt của bạn. Bạn tin rằng đó là sự kết hợp của ký ức và cảm xúc và những điều khiến bạn cảm thấy buồn, và tất cả những điều đó có lẽ cũng nằm ở trong bộ não của bạn. Bởi vì điều này sẽ vô cùng kỳ lạ nếu điều đó nằm trong trái tim của bạn như bạn đang nghĩ rằng đó là một cơ bắp. Nhưng cùng một lúc, bạn lại gặp những khó khăn trong việc hòa giải với thực tế rằng tất cả những điều đó là bạn, tất cả những suy nghĩ và trải nghiệm và kiến thức và hương vị và ý kiến, chúng nên tồn tại trong hộp sọ của bạn. Vì vậy, bạn có xu hướng không suy nghĩ nhiều về những câu hỏi như vậy, nghĩ rằng có lẽ còn nhiều điều hơn thế, và hài lòng với hình ảnh mờ ảo này của một thứ khí thông suốt, không màu và một cái gì đó lượn lờ trong một khoảng trống không xác định được trong không gian. Có thể bạn thậm chí không nói nó là thành lời, nhưng cả hai chúng ta đều nghĩ rằng bạn đang viết về một linh hồn điển hình, một hiện tượng siêu nhiên. Bạn tiến vào một bộ mắt tàng hình, kết thúc bản ghi âm thứ nhất, lưu thiếp đến từ nước Mỹ. Một dự án lớn như The Loop không thể nào được thực hiện mà không có sự hợp tác quốc tế của các cường quốc. According to Magnus in 6b. According to Magnus in 6b, it was surely a question between the ecosphere and the USA, literally. Many remember the inscription on the side that said, "Where the soccer field laid frozen and empty, what follows up what he told us?" So this story had been designed to get some attention. Admiring for was his accurate penalty shots. When we played soccer in recess, there was an old ecosphere there. Magnus has spent his wither fanatically practicing badminton shot. In February, he was in good shape and made almost every shot. He opened his hatch and used it as a target. To get a bigger challenge, he walked off. The target he seeked in missiles reached out straight to the hedge and placed the ball a good 40 meters from the ecosphere. But instead of a satisfying ring, there was a thought, "Walter, you won't ask me what you need him for, the boy that is. If I should say it out loud,
I feel it would sound like madness. How can I explain this? You know how the brain works? Do you have any idea what we know about how the brain and consciousness work? Us human, I mean like a small pilot in a cockpit behind your eyes. You believe that is a mix of memories and emotions and things that make you cry. And all that is probably also inside your brain because it would be strange if that were inside your heart, which you'd been taught is the muscle. But at the same time, you have a trouble of reconciling with the fact that all that is you. All of your thought and experience, knowledge and taste and opinions should exist inside your cranium, so you tend not to dwell on such questions, thinking there's probably more to it. I suppose you still have a typical 20th century view of the whole thing. The self is situated in the brain somehow, like a small pilot in a cockpit behind your eyes. You believe that it is a mix of memories and emotion and things that make you cry, and all that is probably also inside your brain. Because this would be strange if that were inside your heart, as you already thought is a muscle. But at the same time, you're having trouble reconciling with the fact that all that is you, all the thoughts and experience and knowledge and taste and opinions, they should exist inside your cranium. So you tend not to dwell on such questions, thinking there's probably more to it and being satisfied with this fuzzy image of a gaseous transparent and something floating around in an undefined void. Maybe you don't even put it into words, but we both know that you're thinking about a typical soul. You believe in an invisible ghost. End of recording 1. The text presents a fragmented myth-like account centered on a boy named Magnus, famed for accurate penalty shots during recess. A recurring motif places him winter practicing near an old ecosphere, using it as a target until a flawless kick from about 40 meters sends the ball straight through a hatch, followed by eerie silence rather than a satisfying ring. Interwoven